Rồi, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Rock F2P nha. Và đây là tựa game Rise Kingdom. Trong video này thì mình sẽ mang đến cho các bạn những cái vị tướng mà anh em đáng đầu tư nhất khi mà mới chơi tựa game này. Và đây là từ cái trải nghiệm thực tế của mình luôn nha anh em. Đây là cái nick mình mới chơi bên 3629. Hiện tại mình đã cày được là 114 ngày rồi. Và nick này thì còn nguyên cái gói nạp lần đầu Minamoto là chưa có nạp tiền luôn nha. Nên là những cái lời khuyên của mình trong video này ấy đều là những cái đúc kết từ cái kinh nghiệm của mình sau 5 năm, 6 năm chơi Rise Kingdom, cũng như là cái giai đoạn đầu game mình mới chơi cái nick này. Trước hết thì mình sẽ giải đáp cho anh em mới chơi một câu hỏi mình nhận được rất là nhiều luôn. Đó là tại sao khi các bạn ấn vào trong cái giao diện chỉ huy ấy thì các bạn không có nhiều tướng giống như là những nick mà người ta đã chơi lâu rồi. Thì chỉ đơn giản ấy, đó là game này nó sẽ chia thành nhiều giai đoạn nha. Nó sẽ có cái tên gọi đó là KVK 1, KVK 2, KVK 3, rồi KVK chinh phạt. Thì từ cái mùa KVK 3 trở đi ấy, nó sẽ rơi vào cái tầm 250 ngày tuổi nhá. Là lúc đó trong game mới mở khóa cho các bạn xem hết tất cả những cái chỉ huy có ở trong game. Còn đầu game ấy thì chúng ta sẽ chỉ có những cái vị chỉ huy như thế này thôi. Và chính với cái lượng chỉ huy giới hạn như vậy ấy, cộng với việc các bạn sẽ chỉ có 2 cái lựa chọn để đổi tướng, nên là các bạn cần phải cực kỳ cẩn thận trong vấn đề là nâng cấp tướng nha. Thì trong video này ấy, mình sẽ chỉ cho các bạn cả những vị tướng tím và những cái vị tướng cam mình nghĩ là anh em có thể nâng ở đầu game để mạnh mẽ hơn trong game nha các bạn. Trước hết thì mình sẽ nói về tướng tím. Chỉ cần các bạn chơi game đầy đủ thôi, đăng nhập hàng ngày và không bỏ lỡ những cái sự kiện mà game nó hay ra ấy, thì các bạn có thể mắc được tầm từ 3 đến 4 con tướng tím ở giai đoạn đầu game nhá. Ví dụ ở trên màn hình đi thì thực tế cái nick của mình các bạn thấy là mình cũng đã lên được mắc 3 con tướng. Đó là Bai Ba này, Tôn Tử và Belisarius. Và ở đây ấy thực ra mình vẫn còn dư 63 tượng. Và nếu mà mình thích ấy thì mình có thể mắc được thêm ví dụ như con Loha này đúng không? Mình có thể cày thêm những cái nhiệm vụ lấy tượng Loha. Tức là thực tế thì các bạn có thể mắc được tầm 4 con tướng tím ở giai đoạn đầu game rất là dễ nhá. Không có cái gì gọi là khó khăn hết anh em ạ. Các bạn chỉ cần giúp mình một điều duy nhất, đó là chơi game đủ hàng ngày. Và những cái nhiệm vụ trong game mà ở game ra ấy, thì các bạn làm hết là kiểu gì các bạn cũng mắc được ít thì cũng phải 3 con tướng các bạn. Tuy nhiên mắc tướng là một chuyện, cái việc mà lên được tướng cấp độ 60 ấy lại là một chuyện khác nha. Ở đây thì anh em có thể thấy là mình cũng mới chỉ lên Bai Ba cấp độ 60 thôi. Và Tôn Tử của mình đang có cấp độ là 57 trên 60, vẫn còn thiếu 3 cấp độ nữa. Thì các bạn cần phải nâng cấp con tướng lên cấp độ 60 thì mới có thể mang ra đầu mạnh mẽ nhất trên Open Field nhá. Ví dụ mà các bạn có một con tướng như Bailey cấp 43 đi thì tốt nhất là đừng có mang nó ra trên đồng làm gì các bạn. Các bạn chỉ cần một con tướng chính mắc cấp thôi, còn con tướng phụ thì cấp bao nhiêu cũng được anh em. Tướng phụ thì chỉ có tính chiêu nhá, không có tính cái số lượng lính. Các bạn chỉ cần con tướng chính cấp 60 là được. Thì tướng chính cấp 60 ấy, bên cạnh cái việc các bạn mang được nhiều lính hơn thì các bạn cũng sẽ cộng được cái bảng tài năng cho nó, cộng gọi là đầy đủ nhất. Nếu các bạn mà không lên đủ cấp ấy, thì các bạn sẽ không có cộng được đầy đủ cái bảng tài năng này. Thì con tướng nó cũng sẽ bị yếu đi rất là nhiều. Sau đây sẽ là một số lựa chọn tướng tím mà mình nghĩ là anh em nên đầu tư ở đoạn đầu game. Lựa chọn mình nghĩ là tốt nhất thì vẫn là Tôn Tử thôi. Đây sẽ là một vị tướng bộ binh nha. Bộ binh sẽ có rất là nhiều cái lợi thế ở giai đoạn đầu game các bạn. Một trong những cái lợi thế mà đơn giản nhất anh em có thể thấy được, đó là từ cái nhiệm vụ chính tuyến của game nhá. Trong quá trình các bạn chơi ấy, các bạn để ý là nhiệm vụ chính tuyến nó sẽ yêu cầu các bạn nâng cấp bộ binh. Nó sẽ yêu cầu các bạn nâng cấp bộ binh luôn là đầu tiên luôn. Cứ phải bộ xong rồi mới đến những loại lính khác. Nên là cái việc các bạn chơi bộ binh ấy thì đồng nghĩa với việc các bạn cũng sẽ làm cái nhiệm vụ chính tuyến này nhanh hơn. Và các bạn sẽ nhận được nhiều phần quà từ nhiệm vụ này hơn nhá. Tiếp đó ấy, đó là những cái liên minh và những cái vương quốc ở trong game ấy. Thì ở đầu game họ cũng nâng những cái chỉ số cho bộ binh rất là nhiều. Anh em có thể thấy đây là công nghệ liên minh của liên minh mình đang ở. Thì họ cũng nâng chỉ số cho bộ binh và kỵ binh thôi, chứ người ta không có nâng cho cung với xe các bạn. Do là đầu game ấy thì tài nguyên rất là hạn chế, nên là đa số thì các liên minh và kingdom thì sẽ nâng hết chỉ số cho bộ binh. Vậy đây là con Tôn Tử ấy, các bạn cũng sẽ được hưởng lợi từ những chỉ số này nhá. Mình ví dụ đi, với cái bảng công nghệ vương quốc ở KVK 1 này thì các bạn cứ làm những cái nhiệm vụ như là đánh man rợ này, hoặc là các bạn thu gom tài nguyên đi, thì các bạn sẽ đóng góp được những cái công nghệ vào đây. Và nó sẽ tăng chỉ số cho bộ binh. Ví dụ chỗ này có thể tăng tới là 15% tấn công bộ binh. Nếu các bạn so với cung á, chỉ tăng có 7% thôi là các bạn đã được hơn tới 8% chỉ số rồi. Nên là Tôn Tử ấy được hưởng lợi rất là lớn nhờ việc là tướng bộ binh. Chưa dừng lại ở đó ấy, thì Tôn Tử các bạn còn có khả năng gây sát thương kỹ năng lên tới là 5 mục tiêu, hệ số là 800. Và 1 giây sau ấy thì những cái kẻ địch này sẽ nhận thêm là 200 sát thương nữa. Như vậy tổng sát thương AOE 5 mục tiêu, hệ số là 1000 nhá.
và cứ mỗi kẻ địch trúng kỹ năng thì các bạn sẽ được hồi thêm là 50 nộ. Thì như vậy ví dụ mà 4 kẻ địch trúng đi, các bạn sẽ được hồi thêm là 200 nộ, là một con số rất là lớn, sẽ giúp cho Tôn Tử ra skill được nhiều hơn trên Open Field. Mà ra skill nhiều hơn ấy, tiếp tục được hồi nộ nhiều hơn, nó một cái điểm rất là hay. Ở chiêu 4 của Tôn Tử thì tăng cái sát thương kỹ năng gây ra, mà đầu game thì tất cả những con tướng trong game ấy gần như là gây sát thương kỹ năng hết. Nên là Tôn Tử với việc mà bản thân vị tướng này đã mạnh thì có thể đi cho rất nhiều vị tướng khác. Ví dụ như là Tôn Tử Mundeok này, hoặc là Tôn Tử Brzon, đó rất là nhiều lựa chọn mạnh cho Tôn Tử nha. Nên là đây vẫn là một cái vị tướng mà mình khuyên anh em mới chơi là đầu tư vào cho mình nha. Max skill lên cấp 60 càng nhanh càng tốt. Và vị tướng tiếp theo mà mình khuyên các bạn có thể đầu tư giai đoạn đầu game đó chính là Bai Ba nha. Và ở cái nick này thì mình cũng lựa chọn Bai Ba làm tướng chính chứ mình không lựa chọn Tôn Tử. Lý do là bởi vì ở những cái lần trước ấy mình đã chơi Tôn Tử rất là nhiều, nhưng mà không phải chỉ vì đơn giản ấy đó là mình đã chán bộ binh, mà ở đây ấy Bai Ba nó cũng có những cái điểm mạnh mà Tôn Tử không hề có nhá. Đầu tiên đó là nếu mà nói về công nghệ của Liên minh và Vương quốc ấy thì các bạn cũng có thể thấy mình vừa cho anh em xem, đó là công nghệ của bộ binh với kỵ binh thực ra không có chênh lệch nhiều ở giai đoạn đầu game, khi mà thường các vương quốc ấy họ cũng nâng những cái chỉ số của bộ với kỵ là song song với nhau. Tuy nhiên thì kỵ binh sẽ có một cái lợi thế cực kỳ lớn mà chỉ có ở cái giai đoạn KVK1 thôi, đó chính là cái lợi thế về tốc độ chạy. Ở giai đoạn đầu game ấy thì các bạn chưa có nhiều tướng tăng tốc độ chạy nha, và ở trong cái công nghệ của những cái nick mới ấy thì các bạn cũng sẽ không được tăng tốc độ chạy nhiều. Để các bạn tăng tốc độ chạy đầu game ấy, các bạn sẽ cần nâng cái điểm bản đồ này. Và cái điểm bản đồ này ấy, từ cấp 4 lên cấp 5 là cực kỳ khó nha. Các bạn sẽ cần 3 cái điểm đằng trước đó lên cấp độ 10, và nó sẽ tốn rất là nhiều tài nguyên và rất là nhiều tăng tốc luôn. Nên là các bạn sẽ bị thiếu cái lượng tốc độ chạy tới từ cái điểm tốc độ hành quân này. Thành ra là những cái nick mà người ta nạp tiền nhiều ấy, người ta có thể lên cái điểm này sớm thì người ta sẽ chạy rất là nhanh. Tuy nhiên các bạn có thể khắc phục cái vấn đề tốc độ chạy này bằng cách là các bạn chơi Bai Ba và lựa chọn đơn vị là kỵ binh. Tại vì bản thân kỵ binh ấy đã có cái tốc độ chạy cơ bản nó cao hơn bộ binh rồi. Ví dụ con kỵ binh này của mình ấy có tốc độ chạy cơ bản lên tới là 85, trong khi đó thì con bộ binh các bạn có tốc độ chạy cơ bản chỉ là 70 thôi. Thì với việc các bạn mà chơi Bai Ba chính giai đoạn đầu game ấy, các bạn sẽ dễ dàng hơn trong cái việc là truy đuổi này, hoặc là chạy này, hoặc là các bạn tham gia đánh pháo đài, nó đặc biệt là đánh pháo đài nha. Và tiếp đó là các bạn di chuyển đến những cái trận chiến trên Open Field thì cũng nhanh hơn rất là nhiều. Và bên cạnh cái ưu điểm chạy nhanh đó thì Bai Ba cũng không hề có lép vế so với Tôn Tử ở khoản kỹ năng nhá. Khi mà Bai Ba các bạn mắc chiêu ấy thì các bạn cũng có sát thương 5 mục tiêu với hệ số sát thương là 1000. Ngoài ra các bạn còn có thêm cái hiệu ứng làm chậm, khiến kẻ địch bị mất đi 50% tốc độ hành quân kéo dài trong 2 giây. Thì như vậy bản thân các bạn đã chạy nhanh rồi đúng không? Các bạn lại còn chém khiến cho kẻ địch bị mất tốc độ chạy nữa. Những cái con tướng Tôn Tử ấy mà ăn skill của Bai Ba trên Open Field thì chạy cực kỳ chậm luôn, và nó sẽ là cái cơ hội để cho anh em có thể bắt chết mục tiêu. Ngoài ra thì khi mà ra khỏi giao tranh ấy, thì Bai Ba tiếp tục được tăng cái tốc độ hành quân và được hồi phục một phần nhỏ cái đơn vị bị thương nhẹ, thì tức là các bạn được hồi máu đó. Và cái tốc độ hành quân được tăng thêm này sẽ giúp cho Bai Ba có thể nhanh chóng rút ra khỏi những cái nơi mà đang diễn ra trận chiến đúng không? Các bạn sẽ chạy thật nhanh về thành phố, các bạn có thể sạc lính và các bạn sẽ tiết kiệm được rất là nhiều thời gian khi các bạn chơi tựa game Royal Kingdom này. Thì đây sẽ là hai cái lựa chọn mình nghĩ là đáng giá nhất ở cái mảng tướng tím giai đoạn đầu game. Và để anh em có thể tiện theo dõi hơn thì mình đã đổi qua cái nick chính của mình nha, để có thể cho các bạn xem cái bảng tài năng của Tôn Tử. Thì đây sẽ là những cái bảng tài năng mà các bạn có thể cộng cho Bai Ba và Tôn Tử giai đoạn đầu game. Đối với bảng tài năng của Tôn Tử ấy thì chúng ta sẽ ưu tiên lấy full cái bảng kỹ năng nha, để các bạn có cái điểm thiên nhiên hoang dã, tiếp tục giúp cho Tôn Tử có khả năng hồi nộ nhanh hơn so với kẻ địch và sẽ giúp các bạn ra chiêu rất là sớm. Còn đối với bảng tài năng của Bai Ba thì chúng ta sẽ có một cái bảng tài năng, các bạn cũng sẽ lấy full xanh cho mình. Với một con Bai Ba full xanh và với cái nhánh đỏ các bạn sẽ lấy được đĩa khiên rồng, giúp các bạn được giảm cái sát thương kỹ năng hứng chịu đi 12%. Thì như mình đã đề cập rồi, đó là đầu game thì đa số tướng đều với sát thương kỹ năng thôi, thì cái điểm này sẽ giúp cho Bai Ba trở nên cứng cáp hơn ở trên Open Field. Ngoài ra thì các bạn mắc được tới 4 con tướng tín giai đoạn K1 cơ mà chúng ta mới chỉ có Bai Ba Tôn Tử thôi, thì các bạn vẫn sẽ còn một vài lựa chọn nữa có thể nâng. Đối với anh em mà đam mê cung ấy thì các bạn sẽ có hai lựa chọn, đó là Kusunoki kết hợp với Herman P. Nhưng mà nếu mà các bạn phải chọn giữa một trong hai vị tướng này nhá, thì mình nghĩ là Herman sẽ là một cái lựa chọn mà anh em có thể đầu tư được. Thứ nhất là chiêu 1 của Herman rất là thốn sát thương lên tới là 1150 và sẽ khiến kẻ địch giảm đi 100 nộ này và bị câm lặng. Với chiêu 4 của Herman ấy thì vị tướng này còn có khả năng là được hồi thêm 100 nộ nữa. Bảng tài năng của Herman thì các bạn cũng sẽ có cái điểm thiên nhiên hoang dã luôn. Thì như vậy là từ cái đòn đánh thường của Herman ấy, từ bộ chiêu thức Herman được hồi rất là nhiều nộ và kẻ địch bị mất nộ trên Open Field, thì đây sẽ là một vị tướng mà các bạn
có thể đánh 1-1 khá là mạnh. Chưa kể là trong bộ skill của Herman ấy cũng là một trong những vị tướng hiếm hoi và tướng tím mà có khả năng tăng tốc độ chạy nhá. Ở đây chúng ta sẽ có thêm là 10% tốc độ chạy cung. Thì nếu mà anh em muốn đánh một cái lựa chọn tướng cung dạng đầu game, thứ mà mình không khuyến khích lắm, tại vì vừa chạy chậm này, vừa không có công nghệ liên minh, công nghệ vương quốc. Nhưng mà giả sử anh em đam mê đi thì anh em có thể lấy Herman cũng được. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có một con tướng tím nữa, đó là con Kira. Đấy, con tướng này thì mình nghĩ cũng là một con cung rất là mạnh, nhưng mà các bạn sẽ lấy chiêu con này rất là khó nha, do các bạn cần phải chơi cái sự kiện khủng hoảng Seoli. Mà đối với cái sự kiện khủng hoảng Seoli này ấy, thì ở đầu game mình nghĩ là chúng ta cũng không nên lấy tượng Kira các bạn nên tranh thủ cái sự kiện này để các bạn đổi những cái như là tăng tốc này, và đặc biệt là vật liệu nhá. Các bạn sẽ cần vật liệu để đúc đồ hơn là lên tượng Kira. Đấy, đó cũng chính là lý do tại sao mình nghĩ chúng ta không nên chơi cung giai đoạn đầu game. Trong số những vị tướng tím này còn một con tướng nữa mình nghĩ là các bạn cũng rất đáng nâng, đó là Doan nha các bạn. Ở Doan thì các bạn có thể nâng để cho đi phụ cũng được. Với chiêu 1 của Doan, khi mà các bạn max skill nhá, thì các bạn sẽ được nâng cấp từ 2 giây búp lên 4 giây búp nha anh em. Và các bạn sẽ được hồi nộ rất là nhiều luôn. Đó, 50 nộ mỗi giây mà các bạn nhân cho 4 giây thì như vậy tổng chiêu 1 của Doan có thể hồi cho những cái đội quân xung quanh lên tới là 200 nộ. Chưa kể là cung cấp một cái lượng chỉ số rất là lớn cho bộ binh, kỵ binh và cung. Đó, 30 máu, 30 thủ và 30 công tùy vào cái loại quân. Thì đây cũng là một cái lựa chọn anh em có thể đầu tư được. Bên cạnh cái việc là đi phụ ngon ấy thì Doan các bạn có thể dùng để thu gom tài nguyên, thu gom tốc độ cũng rất là nhanh, được tăng thêm 25%. Và trọng tải cũng được tăng thêm 25% nữa, giúp các bạn đào được nhiều tài nguyên hơn. Đặc biệt là thả vào những cái mỏ vàng liên minh thì con Doan này nó sẽ đào được rất là nhiều. Và tướng tím xong rồi ấy, thì tiếp đến mình sẽ cho các bạn một cái lời khuyên mà anh em chỉ cần nhớ ở cái công thức này trong đầu là chắc chắn các bạn sẽ không có bị yếu khi đánh nhau ở KVK1 nha. Công thức rất là đơn giản thôi, đó là một con tướng tím cấp độ 60 các bạn sẽ đi kẹp với con tướng cam miễn phí là con Ethelflaed đi phụ nha anh em. Đây sẽ là một con tướng mà các bạn nên tận dụng cực kỳ nhiều dạng đầu game. Bản thân Ethelflaed ấy có một chiêu 1 cũng không hề yếu nhá, sát thương 5 mục tiêu với hệ số là 800. Và vị tướng này còn có khả năng giảm chỉ số kẻ địch là 30 công, 30 thủ, 30 máu, kéo dài trong 2 giây. Và cái chiêu này thì anh em không cần phải max skill, các bạn chỉ cần max chiêu 1 thôi là cái chiêu này đã rất là mạnh rồi. Và Ethelflaed ấy lại còn là một vị tướng miễn phí nữa. Giai đoạn KVK1 thì các bạn thường sẽ có mức skill vị tướng này rơi vào tầm khoảng 5-5-1-1. Và đó đã là một cái mức skill mà AE có thể đi phụ rồi. Các bạn chỉ nhớ công thức như mình vừa nói, đó là một con tướng tím bất kỳ. Mình không biết các bạn chơi con gì, các bạn chơi Herman, các bạn chơi Bay 3, các bạn chơi Tôn Tử, thì các bạn cứ cho con tướng tím đó cấp 60 đi chính đi và Ethelflaed đi phụ là các bạn sẽ có một cái cặp đánh KVK1 cực kỳ tốt. Nó không phải là một cặp khỏe nhất đúng không? Tại vì những cặp khỏe nhất nó phải là những cái cặp như là Mina Max này, rồi Di Song Di Max, rồi Tào Tháo Max, CM Max, nhưng mà đó là những cặp cho boss. Còn trong tất cả những cặp tướng bình dân nhất ấy, thì một con tướng tím cấp độ 60 kết hợp với con Ethelflaed ở 5-5-1-1 thôi ở KVK1 là các bạn đã có thể đánh rất là tốt rồi. Gần đây ấy, thì game cũng mới ra cái tính năng hoán đổi chỉ huy là anh em cũng biết rồi đúng không? Mình đã làm rất nhiều video về tính năng này. Tính năng hoán đổi chỉ huy ấy thì khi các bạn mà hết ở KVK2 là game sẽ cho các bạn đổi 2 con tướng, tối đa chỉ có 2 tướng rồi nhá. Và nhờ cái tính năng này ấy thì chúng ta có thể tự tin nâng những cái vị tướng ở dạng KVK1 hơn. Và sẽ có 2 lựa chọn tướng cam mà anh em nên nâng nhất ở thời điểm hiện tại. Đầu tiên đó là Di Song Di ở KVK1 thì đây vẫn là một con quốc tướng của game rồi đúng không? Các bạn có sát thương khi mà mắc. Đấy, con tướng này thì phải mắc nó mới bắn vòng tròn nha. Còn nếu các bạn không mắc á, thì nó chỉ bắn là hình cánh quạt thôi. Nhưng mà kể cả Di Song Di không max skill nhá thì các bạn có hệ số sát thương đã rất là cao rồi. Sát thương là 1400 này. Ở chiêu thứ tư các bạn được tăng thêm sát thương kỹ năng. Dù các bạn mở chiêu này 1 điểm ấy thì nó cũng tăng sát thương kỹ năng lên tới là 20%. Thì với một con Di các bạn mắc chiêu 1 và nếu anh em nâng hên xui nó mắc được chiêu 4 này nữa thì sát thương nó đã rất là to ở đoạn đầu game nhá. Còn đương nhiên là anh em có thể mắc Di Song Di ở KVK1 luôn. Đầu game người ta sẽ dùng Di Song Di để đánh đồng này, để rally này, để đép công trình. Và đặc biệt là để kéo man rợ nữa đúng không? Các bạn đã xem rất nhiều những cái video và livestream mình kéo man rợ rồi. Thì đây là con tướng cực kỳ gọi là mạnh mẽ ở giai đầu game luôn. Và với tính năng hoán đổi tướng ấy, hiện tại anh em có thể nâng Di Song Di một cách thoải mái KVK1 nhá. Mà không cần phải lo nghĩ về cái việc là sau này vị tướng này các bạn có dùng hay không. Tại vì các bạn không dùng thì các bạn hoán đổi nó sang tướng mới, thế là xong. Di Song Di ấy các bạn cũng không nhất thiết là cần phải đi với một vị tướng cung. Các bạn có thể cho Di Song Di đi phụ cho Tôn Tử này, cho Bay 3 hoặc thậm chí là đi phụ cho Ethelflaed luôn cũng được, thì vị tướng này cũng rất là mạnh. Và cái vị tướng thứ hai mà anh em cũng nên đầu tư nếu các bạn là những người chơi mới, đó là Alexander Đại Đế nha. Hiện tại kể cả ở map chinh phạt thì số lượng người dùng Alex vẫn rất là nhiều.
Sức mạnh của Alex ấy nó tới từ cái chiêu chuyên môn của vị tướng này nhé anh em. Thì vị tướng này sẽ nhận một cái khiên hệ số là 1200 này, cung cấp khiên cho đồng đội ở trong phạm vi rất là rộng, có cái tỷ lệ máu thấp nhất, một cái khiên nữa với hệ số là 600. Và khi các bạn mở khóa chuyên môn của Alex ấy thì sẽ có thêm một cái hiệu ứng nữa, đó là 3 đội quân kẻ thù trong phạm vi hình tròn sẽ nhận thêm là 30% sát thương. Thì đây sẽ là cái lựa chọn rất là đáng để anh em mắc giai đoạn KVK2. Tướng này thì KVK2 mới có nhá, nhưng mà vẫn tính là giai đoạn đầu game. Giả sử mà anh em không đủ lực để mắc 2 con tướng cam ở giai đoạn KVK1-2 này ấy, thì mình nghĩ cũng không sao. Các bạn hoàn toàn có thể nâng cái mức skill nào mà các bạn cảm giác thoải mái nhất. Đối với mình ấy, thì Di Song Di các bạn cần mức skill tối thiểu là 5511, và tương tự với Alex cũng vậy, các bạn cũng sẽ cần mức skill tối thiểu là 5511 nhá. Với cái chiêu thứ hai của mình ấy thì Alex sẽ có một cái xác suất là 10% gây hệ số sát thương trực tiếp cho mục tiêu là 1700, là sát thương cực kỳ to nha anh em, và chiêu này cooldown rất là thấp, chỉ có 3 giây thôi. Thì với việc các bạn có một con Alex 5511 để các bạn xài giai đoạn KVK2 sẽ là một cái lựa chọn rất đáng đồng tiền bát gạo. Về sau các bạn không xài nữa thì các bạn cũng hoán đổi Alex lấy một vị tướng khác, thế là xong. Và chính vì tính năng hoán đổi tướng ấy, nó chỉ cho các bạn hoán đổi tối đa có 2 tướng thôi, nên là mình nghĩ hiện tại anh em chỉ nên dừng lại ở 2 lựa chọn tướng cam như mình vừa nói, đó là Ji Song Ji và Alex. Các bạn lên mức skill nào cũng được anh em, 5511 hay là max skill càng khỏe thì các bạn cứ chơi chán đi, đúng không? Lên Ji chơi K1 chán đi, lên Alex chơi K2 chán đi, đúng không? Sau đấy các bạn lên K3, các bạn có hoán đổi tướng, các bạn đổi Ji Song Ji sang một con tướng khác, ví dụ như là đổi sang Lưu Triệt chẳng hạn, hoặc đổi sang Gia Cát Lượng. Alex các bạn đổi sang Arthur, hoặc sang William, hoặc sang Ragnar Pride. Thì đấy là tùy lựa chọn của anh em. Và video của mình đến là kết thúc rồi. Hy vọng là với video này thì các bạn có thể đưa ra cái lựa chọn tướng đúng đắn ở giai đoạn đầu game khi các bạn mới chơi tựa game Royal Kingdom nhá. Chúc anh em chơi game vui vẻ và hẹn gặp lại anh em ở video sau. Bye bye.